tái sinh về năm 1992, bắt đầu đổ nền, xây ngôi nhà sân vườn sang trọng bậc nhất. Tiếng pháo nổ ở phía đông làng Lương Sơn Bạc. Toàn làng đều biết là gia đình Võ Tòng bắt đầu xây dựng ngôi nhà sân vườn rộng rãi nhất trong làng. Vài chục người kéo đến không phải để xem náo nhiệt, mà để giúp việc. Mọi người tay cầm cuốc, xẻng. 2/3 hộ dân trong làng trồng dưa hấu, nhận tiền của Võ Tòng. Mỗi gia đình hứa sẽ cử một người lao động qua giúp việc. Võ Tòng cũng hứa với họ, mùa hè năm nay, dưa hấu của họ sẽ thu hoạch tốt nhất. Năm nay trong làng ai cũng giúp nhau xây nhà. Chỉ trả tiền cho nhóm thợ đã thuê, nhưng những người trong làng qua giúp việc được ăn 2 bữa cơm trưa và tối. Võ Tòng đã đưa cát, xi măng đến rồi. Chi phí vận chuyển cậu trả. Trưởng làng, chuyện này chú nói với vợ của tôi là được rồi. Trưởng làng ngửi mũi, ngửi thấy mùi cừu non. Nhìn sang xe 3 bánh của Võ Tòng, cau mày chửi. Võ Tòng, người có tiền người đốt đến phát hoảng. Mới bắt đầu đổ nền, cậu mời mọi người ăn thịt cừu non sao? Trưởng làng, chú hiểu lầm rồi. Thịt cừu non không phải cho mọi người ăn, mà mang đi khu mỏ cho quản lý mỏ mua ăn. Trưởng làng cau mày. Võ Tòng, hôm nay nhà cậu bận rồi, mà còn có tâm trí đi bán thịt cừu non kiếm tiền nữa sao? Võ Tòng tràn đầy niềm tin. Trưởng làng mặt ngơ ngác. Chú Ngân, có chú và cậu Phúc Tường quản lý mọi việc rồi. Tôi yên tâm nên mới đi kiếm vài đồng về. Nhìn qua, sân nhà đen kịt 20 mấy người đang đào nền móng ra. Từ khu mỏ ra, một chuyến xe 3 bánh chạy đến chợ nông sản huyện thị. Khoai tây, hành tây, húng quế, cải xoăn, hành lá, đậu hũ. Đầy đủ hết chỗ, một chiếc xe 3 bánh chở, trước 2 giờ chiều về nhà. Võ Tòng, anh đoán hôm nay trưa nhà mình ăn cơm có bao nhiêu người? 10 người à? Sao lại là 10 người thôi? 38 người ăn cơm, nửa số người đi ăn cơm trưa nhà họ rồi. Em cố giữ họ ở lại nhưng không được. Vợ của anh ở làng mình xây nhà thì giúp việc, làm việc cho tới giờ cơm, rồi về nhà. Nhà họ xây nhà, anh làm việc cho tới giờ cơm cũng về nhà. Đến giờ ăn tối, sân nhà bày 2 cái bàn. Võ Tòng đặt một đĩa mì xào lên bàn ăn. Mọi người đã vất vả rồi, mời ăn ngon mì xào. Ai xây nhà, tôi là Võ Tòng sẽ ra xe ra người ra sức. Anh Võ Tòng, ra thêm cô vợ xinh đẹp của anh. Cậu coi tôi như anh trai mà, sao lại đùa cợt chị dâu thế? Không biết lớn nhỏ. Võ Tòng, anh nghĩ gì vậy? Ý tôi là vợ đẹp của anh giúp nấu nướng. Mọi người cười ha hả. Không khí này, Kim Liên thích lắm đó. Buổi trưa này không thấy bóng dáng trưởng làng. Trưởng làng lo lắng chuyện giếng nước máy không ra nước. Liên, ở đây coi chừng. Anh đi tới giếng nước máy gọi trưởng làng về ăn cơm. Bên cạnh trưởng làng có 7 đến 8 người, ngồi bên giếng nước máy ngốc nghếch chờ đợi. Trống chiêng đặt dưới chân họ. Trưởng làng ơi, khi nước ra thì còn đánh trống mừng nữa à? Võ Tòng, hôm nay chiều nước sẽ ra mà. Sao giờ vẫn chưa thấy dấu hiệu gì nhỉ? Muộn 1-2 ngày cũng chẳng sao. Trước đi ăn cơm đã. Không được, nước sắp ra rồi. Phải chờ đấy. Tôi không thể rời đi. Trưởng làng trừng trừng nhìn ống nước giếng. Cả buổi chiều hắn không uống một ngụm nước và không ăn một miếng. Hắn quên mình đang rất khát và đói. Võ Tòng, phút sau nước sẽ chảy ra. Tôi no nê, uống hết một bụng nước. Trưởng làng đã chờ 5 năm để uống ngụm nước từ ống nước này nhưng nó vẫn chưa ra. 200 mẫu đất vẫn chưa tưới được nước. Số tiền 30.000 tệ mà Võ Tòng đặt cọc vẫn chưa thu hồi lại được. Đó mới chính là điều khiến trưởng làng thật sự vất vả. Trong lòng Võ Tòng bỗng nổi lên tiếng cười méo. Hắn quay người, chỉ đi 2 bước tới chỗ xe máy, dù ga quay về lấy một bát cơm cho trưởng làng. Tiếng động của xe máy sau lưng hắn trưởng làng cũng không nghe thấy. Vào bếp nhà, Võ Tòng bảo vợ sắp xếp. Liên, cô Sáu, hãy lấy một bát mì lớn, nước canh chia ra 2 bát, rồi mang thêm một chồng bát đũa cho trưởng làng và họ. Đem cơm đến chỗ giếng nước máy. Võ Tòng, mọi người có quay về ăn cơm với chúng ta không? Không à, phải mang đến cho họ à? Liên, cái giếng của chúng ta có thể sẽ phun nước lên ngay phút giây tiếp theo đấy. Trưởng làng không chớp mắt, nhìn chằm chằm. Hắn sẽ không quay về ăn cơm, mang đến cho họ. Vâng, chúng ta mau chuẩn bị. Vài phút sau một bát mì và một bát canh lươn đã sẵn sàng. Rồi một bát rau củ quả và món xào để mang đến cho trưởng làng. Võ Tòng đứng ở cổng nhà, gọi vài thanh niên đang làm việc ở đây. À, các cậu đừng lo việc nhà tôi nữa. Đến bên giếng nước máy giúp trưởng làng tỉnh táo lên đi. Nước trong giếng sắp chảy ra rồi. Một tiếng, đám người chạy đi. Trước mắt lại có một chiếc xe máy tới. Rít một tiếng dừng trước cửa nhà. Là trưởng đội khoan giếng Hứa Kiến Quốc. Võ Tòng huynh đệ, tôi chạy tới nói cho anh một tin rất vui. Tôi đã quyết định, chiếc xe ủi đất này trong 3 tháng tới sẽ cho anh dùng. Anh cho tôi mượn xe ủi thêm 3 tháng nữa không lấy tiền à? Không lấy tiền tí nào cả. Tôi là huyện trưởng à? Hí hí, anh Võ Tòng, anh trong lòng tôi còn hơn huyện trưởng.
Trấn trưởng Vương Hải Đông kia là đồ phân, không phải là do anh tiêu diệt sao? Chuyện này liên quan gì đến tôi? Làm sao mà nói là do tôi tiêu diệt vương trưởng thị trấn? Một lời giải thích của Hứa Kiến Quốc. Võ tổng bỗng nhiên hiểu ra. Tô trưởng khu mỏ kỳ thật quen biết với lãnh đạo quan trọng của thành phố. Chỉ với lời nói ở bàn ăn nhà Võ tổng, 2 ngày sau Vương trấn trưởng bị còng tay bởi phía trên chỉ đạo. Nói đến Vương trấn trưởng, trong đầu Võ tổng thoáng qua một ý nghĩ, nhiều sự việc liên quan đến bộ mặt này của đội trưởng Hứa. Hiểu rồi. Được lắm, Hứa Kiến Quốc, không lạ gì khi anh cho tôi mượn máy ủi 3 tháng trắng. Huyện phê duyệt xuống cho làng chúng tôi đào giếng máy 10.000 tệ. Đang trong tay anh, Vương trấn trưởng xong đời, phía trên bố trí 10.000 tệ cho Lương Sơn Bạc, hoặc bố trí xuống tiếp tục đào giếng, hoặc huyện thu hồi về. Nếu huyện biết Lương Sơn Bạc tự bỏ tiền khoan giếng máy, sẽ thu hồi khoản tiền này về. Anh bạn thân, dạo này tôi đang chuyển hướng sang kinh doanh phụ. Tiền trong tay đang eo hẹp, khoản tiền này chính là giúp đỡ tôi lớn, anh em tính là giúp tôi đấy. Đây là một cách chữa cháy. Võ tổng trừng mắt nhìn anh ta, ký tên đóng dấu công nhận 10.000 tệ này, nhưng tiền chưa đến tay chúng tôi là sai. Anh tìm trưởng làng chúng tôi, tìm tôi làm gì? Anh em tốt, nếu trưởng làng đồng ý thì tôi tìm anh làm gì? Hồ sơ không chuyển được, tôi không thể lấy được khoản tiền này. Hãy giúp tôi thuyết phục ông ấy ký xong thủ tục. Anh yên tâm đi, anh trai ơi, tôi là Hứa Kiến Quốc, không phải là người tham tiểu lợi chiếm bất công. Số tiền 10.000 tệ này sau khi về tay tôi sẽ gấp đôi trả lại anh. Võ tổng nhếch mép cười híp mắt. Đúng lời anh nói đấy. Nhưng không phải trả lại tôi, mà sau này gấp đôi trả lại làng tôi.